Cái ống kim tiêm đâu rồi? Cái ống kim tiêm đâu rồi? Cái ống kim tiêm của anh đâu rồi? Đấy. Rồi, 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 rồi. Rồi. Rồi, rồi, rồi. Rồi, lắm. Rồi, rồi, rồi.